So, hello các bạn, hello các bạn. Ngày hôm nay thì lại là một ngày chúng ta sẽ ở nhà và chống dịch. Và thực sự là Ninh cảm thấy rất là thiếu thốn, bởi vì là mình đang bị thiếu cả về vật chất lẫn tinh thần. Tại vì sao? Về vật chất thì kiểu như là mình đang ở nhà và mình không có khách nào book, mình không có tiền, mình phải tự quay các thứ, cũng không đi ra ngoài quán để ăn uống được. Còn về tinh thần thì thực sự là mình đang rất là cần đi xem phim, đi chơi, ăn chơi các kiểu, nhưng mà không thể ra ngoài đường được. Nên là Ninh quyết định là ngày hôm nay mình sẽ lại tiếp tục ở nhà và mua vui bằng việc là sẽ làm một cái clip để hướng dẫn các bạn chế biến một cái món, đó chính là món pizza mì tôm. Tại sao lại là pizza mì tôm? Tại vì là các bạn biết thì cái đợt vừa rồi khi mà Hà Nội công bố có cái bệnh nhân thứ 17, thật ra thì cái đêm hôm đấy 5 giờ sáng nên mình có thể ngủ được. Tại vì sao? Vì đấy là một đêm ác mộng trong cuộc đời của Ninh. Khi mà các bạn có biết không, là mọi người không tìm hiểu một chút thông tin gì và đã đăng lên là ôi dồi ôi, Ninh chụp ảnh với cả bạn Nhung nọ, bạn Nhung kia các thứ. Mình đính chính rồi, báo đài đính chính, tivi, truyền hình đính chính hết rồi. Đến thậm chí bây giờ vẫn có nhiều người không chịu update và bảo là tại sao Ninh vẫn chưa bị cách ly. Thật sự với các bạn luôn, Việt Nam chống dịch gọi là cái gì đó, kiểm soát dịch quá giỏi luôn, trong khoanh vùng rồi cách ly các thứ. Nếu mà giả sử Ninh có tiếp xúc thì đến bây giờ Ninh đã không còn ở đây để có thể nói chuyện với các bạn hay quay clip các thứ được rồi, đúng không? Đó, thì quay trở lại là sáng hôm đấy mẹ Ninh bảo 7 giờ sáng mẹ Ninh ra chợ, không có một cái gì luôn, thịt tươi không, rau không, kiểu chợ sạch sẽ luôn ý. Xong rồi nhìn trên mạng mọi người đi chất mì tôm, thậm chí chất cả giấy vệ sinh. Ninh không hiểu đây là dịch tả hay là dịch cúm mà mọi người đi chất giấy vệ sinh nữa. Và thức ăn ở nhà thì đầy ra, một thùng mì một tháng các bạn ăn bao nhiêu lâu mà lại phải đi tích như thế. Thì thực sự là thấy cái việc mà mọi người tư tưởng không vững ý. Đây là một thủ đô mà các bạn làm sao mà có thể để cái tình, thậm chí là kể cả tỉnh đi chăng nữa thì cũng không thể, đất nước không thể để cái tình trạng thiếu lương thực, bởi vì Việt Nam kiểm soát dịch quá giỏi. Nên là Ninh chắc chắn rằng bây giờ đang có rất nhiều nhà có mì tôm, 1 tỷ gói mì tôm. Và làm sao các bạn có thể suốt ngày suốt ngày úp lên để ăn được, suốt ngày nấu với cà chua để ăn được, đúng không? Nên là Ninh quyết định tìm trên mạng xem là có cái gì hay ho để có thể chế biến với mì tôm không. Thì Ninh đã thấy là có món pizza mì tôm. Thực sự là cái món này Ninh cảm thấy rất là thú vị. Trước đây thì Ninh đã từng làm pizza bánh chưng cho các bạn rồi, đúng không? Còn bây giờ thì pizza mì tôm cũng là một cách chế biến khá là hay và dễ. Các bạn chỉ cần thấy trong tủ có gì có thể chế biến được cùng mì tôm thì cho vào. Nhưng mà chắc là sẽ phải có phô mai là cái chắc chắn rồi. Nên là bây giờ chúng ta hãy cùng vào lục tủ của Ninh xem còn cái gì Ninh lôi ra để Ninh có thể làm món pizza mì tôm này cho các bạn nhé. Và trước khi bắt đầu clip ngày hôm nay, các bạn đừng quên like, share và subscribe kênh YouTube của Ninh, cũng như là follow Ninh trên Instagram Ninh Eating. Xin chào và bắt đầu thôi. Xin chào và bắt đầu thôi. Xin chào cái gì không biết. Ninh ở nhà nhiều nên cảm giác Ninh bị lú hết rồi các bạn ạ. Ok, sau khi lục hết cả cái tủ của Ninh ra thì có những cái này. Đầu tiên thì mì này là hôm trước mình ship lẩu, chả bao giờ mình ăn cái mì cô em này cả, nhưng mà nó là mì chuyên lẩu và xào thì Ninh nghĩ là nó cũng sẽ ngon. Ở đây thì ngô này Ninh mua về để làm salad, nhưng mà Ninh nghĩ là cho vào được bởi vì nó là ngô ngọt. Đây Ninh có xúc xích này và thanh cua. Mozzarella này Ninh mua ban đầu không phải để làm cái này, nhưng mà thôi lấy ra dùng tạm vậy, còn sau đấy nếu mà làm cái gì thì mua thêm. Đây Ninh sẽ có cà chua này, hành tím và tương cá. Ngoài ra thì Ninh có thêm cả hành tây nữa, và hành tây này thì Ninh vừa mới để vào trong cái tủ đá. Bởi vì nghe hôm trước có mấy bạn dặn dò là nếu mà bỏ hành tây vào tủ đá thì kiểu như là nó sẽ bớt được cái mùi cay, cái kiểu sộc lên mắt. Đó, thì bây giờ hãy cùng làm món pizza mì tôm với Ninh nhá. Ninh sẽ làm thử một gói thôi, tại vì sợ làm nhiều thì nó sẽ bị lâu không chín, kiểu nó bị dày cái bánh quá, đế bánh quá. Ok, mình sẽ cho nước sôi. Kể ra có mì hảo hảo thì cũng được, nhưng mà mì hảo hảo sợ hơi mặn. Omachi thì sợ là cái sợi nó sẽ không hợp lý lắm. Rồi, để tạm vào đấy. Ninh biết lúc nãy Ninh giới thiệu thiếu cái gì rồi các bạn ạ.
khi mà làm mì xong thì chúng ta sẽ phải lấy trứng gà. Đây, bây giờ Ninh đổ nước, sau đó Ninh sẽ cho trứng gà vào trong đây để trộn nó lên, để nó thành một cái gọi là hỗn hợp. Mình cho vào thì nó mới có thể thành cái đế pizza được. Rồi, Ninh sẽ đập trứng gà vào các bạn ạ. Mình sẽ lấy cả lòng trắng và lòng đỏ luôn. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Cảm giác có hơi ít trứng, cái mì này nó nở thật đấy. Một cái bát mì này ăn chắc no chết mất. Ninh thấy cái hỗn hợp trên mạng nó nhầy lắm nên là Ninh phải cho thêm một quả trứng nữa là thành 3 quả trứng. Các bạn đừng quên trứng trong nguyên liệu nhé, không thì nó sẽ không thành được cái đế bánh đâu. Bởi vì bình thường làm đế bánh là phải từ bột đấy, đây không có bột. Đó, nó như thế này. Ok, vậy là phần sơ chế đã gần xong rồi. Tí nữa thì Ninh sẽ phải thái thêm cả phô mai nữa thôi. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ cùng bật bếp lên nhá. Nào, hỡi những nhà nào đã đi tích mì hãy xung phong vào bếp để thay đổi khẩu vị của các bạn đi nào. Hỡi những nhà 5 mì, 5 thùng, 10 thùng. Mình sẽ cho một chút dầu ăn. Sau mình sẽ phi hành tím cho thơm. Thật ra là nếu mà các bạn băm nhuyễn được hơn thì nó sẽ thơm hơn và ngon hơn. Đảo lên một chút. Ui, thơm quá. Rồi sau khi đã vàng thì Ninh sẽ cho cái hỗn hợp này vào. Đấy các bạn nhìn này, một gói mì mà đầy luôn cả cái chảo. Kiểu nó hút thêm cả trứng rồi cả lúc nãy nước. Em cái đế bánh này bị dày quá rồi. Ninh phải dùng cái chảo nhỏ nhỏ thế này để nó tạo thành cái hình tròn cho cái đế bánh của mình luôn. Nhưng mà nhiều mì quá. Sau đó thì chúng ta sẽ giảm lửa đến khoảng mức trung bình như là nhà Ninh thế, hay là 4-5 để cho nó chín dần và nó không bị cháy. Đó. Bình thường các bạn có thể sử dụng những chảo không dính to hơn một chút cũng được, thì cái đế bánh của các bạn sẽ dạch ra, cảm giác sẽ ngon hơn và có thể chia được thành nhiều miếng dễ hơn. Chứ như thế này chia được thành 5 đến 6 miếng là rất là bé rồi. Xong thì nó lại thêm rất nhiều nhân. Ok, Ninh sẽ đợi ở khoảng 5 phút hoặc là mấy phút đấy, khi nào mà Ninh thấy cái mặt dưới nó đã xém Ninh sẽ lật. Đây các bạn nhìn này, cái mặt của nó đã bắt đầu chín, cái trứng ở dưới và xém rồi. Ninh sẽ dùng một cái muôi như thế này để Ninh lật nó lại. Ôi khó quá ta. Ui, thành trứng đúc thịt rồi các bác. Thành trứng đúc thịt thật đấy. Ninh đang nghĩ có khi lúc nãy là chỉ cần 2 quả trứng thật thôi. Tại vì như thế này các bạn nhìn không khác gì một cái gọi là một cái trứng rán hết. Nhưng mà thôi bây giờ chúng ta phải biến nó thành pizza nhá. Ninh sẽ cho vào đây tương cà. Thật ra nếu mà các bạn chết mất. Thật ra nếu mà các bạn có cái sốt pizza ấy thì chắc là nó sẽ ngon hơn. Đó. Mình sẽ thấy nó như thế này, đỡ thành trứng đúc thịt rồi. Sau đó thì mình sẽ xếp những cái này lên trên. Đây Ninh sẽ xếp cà chua vào trước này. Đó. Hẳn là 4 miếng cà chua. Xếp hành tây. Nếu mà các bạn không thích ăn hành tây thì hoàn toàn cũng có thể bỏ nó đi được. Tại vì Ninh cũng biết là nhiều bạn không thích ăn hành tây trong pizza lắm. Mình sẽ cho bé bếp một chút. Rồi mình sẽ xếp xúc xích lên. Phát điên. Xếp phải đẹp các bạn ạ. Đó. Rồi mình là người rất là thích ăn nhiều xúc xích. Rồi đây sẽ là cái gì nhỉ? Đây là thanh cua các bạn ạ. Đó. Trời ơi, một chiếc pizza đẫm thịt luôn, đẫm các thịt loại nhân luôn. Cái này mà bán ngoài hàng chắc là sẽ đắt. Rồi, cho hết đi. Ok. Bây giờ có một thứ chúng ta cần thái nữa, đó chính là mozzarella. Nếu mà các bạn mua ở ngoài thì các bạn hoàn toàn có thể mua cái loại mà đã dành riêng cho pizza, nó bao sẵn rồi. Còn đây là Ninh nhà có sẵn nên là Ninh mua, Ninh dùng cái này thôi. Mình sẽ cho nhiều phô mai một chút. Ok. Thái từ cách nào cũng được các bạn ạ. Xong nó sẽ chảy ra là sẽ ngon dã man con ngan luôn. Mình sẽ cho một chút ngô lên này. Ở nhà các bạn có thể dùng ngô ngọt nhá. Đó, sau đó xếp phô mai. Trời ơi, xong tí nữa nó sẽ chảy ra đẫm luôn. Đó. Sau đó chúng ta sẽ đậy nắp và chờ cho nó chín. Thực sự là cái món này Ninh cảm thấy là nó cũng khá là dễ làm các bạn ạ. Nó có thể cho bất cứ một loại topping nào vào. Và mì thì nhà các bạn đã sẵn rồi đúng không? Trứng thì Ninh nghĩ cũng ok. Nên là bây giờ chúng ta sẽ cùng chờ đợi để xem là rốt cục thì cái món pizza mì tôm là có ngon hay không nhá.
Bây giờ thì Ninh dọn bếp đây. Làm vừa dọn cho nó sạch các bạn ạ. Đây là em Sâu các bạn ạ. Đợt này nhiều bạn cứ hỏi là không biết em Hấu đi đâu. Thật ra thì ở studio thì Ninh không thể để em Hấu ở đây được. Tại vì như các bạn đã xem một vài clip thì em Hấu em rất là nghịch. Đợt tới thì Ninh còn đang đi cho gửi ở trại cơ, để người ta huấn luyện các thứ khoảng 1 tháng. Nếu mà ok thì gửi, nhưng mà ấy thì đang nghiên cứu thôi. Nhưng mà Ninh nghĩ là chắc là phải cho em ấy đi thật. Tại vì cũng mình chiều quá hay sao ấy. Còn em Sâu này thì em rất ngoan nhờ. Mới được cạo lông xong, mới cạo lông máu xong các bạn ạ. Em chào mọi người đi. Hello, how are you? I'm fine, thank you, and you? Nani? Rồi Ninh sẽ vào check xem là cái pizza nó thế nào rồi. Ok, đã được khoảng 6-7 phút rồi. Và ta-da, đây là thành quả của chúng mình các bạn ơi. Đó, cảm giác cái sợi mì nó hơi khô khô và mặt ở trên và dưới nó cũng đã xém lại rồi. Bây giờ thì Ninh sẽ cho nó ra chảo. Ôi trời ơi, cảnh này phải làm cẩn thận nha các bạn, không có sẽ bỏng tay mất. Ui, các bạn ơi nhìn này. Ta-da! Đó, chúng ta đã có một chiếc bánh trưng trứng, mì tôm, xúc xích, ngô, củ quả, các thứ. Ui ngon đấy. Ta-da! Đây chính là chiếc pizza lần đầu tiên Ninh làm trong lịch sử là pizza mì tôm các bạn ạ. Thì ở đây các bạn có thể nhìn thấy cái bề mặt. Khi mà mình làm như thế này ấy, thì cái phần đế dưới này, đây để mình lật cái đế dưới lên các bạn nhìn. Đấy, nó cũng xém vào cái mì, các bạn có thể nhìn thấy cái sợi mì không? Đó, thơm vãi chưởng luôn. Ok, bây giờ thì Ninh sẽ cắt ra thử một miếng xem thế nào nhé. Ninh sẽ dùng một con dao dài cắt nó xuống. Đó. Ok. Ui, cái cheese. Bây giờ Ninh sẽ cắt thêm một chiều này nữa. Ui, nóng vãi chưởng. Cắt chưa rời đây này. Cái phô mai này các bạn. Nóng quá. Sao thế nhỉ? Làm xong rồi đến lúc ăn lại cực thế này. Được rồi. Đây các bạn ạ. Đây là một miếng pizza. Đây các bạn nhìn này, những cái lớp ở đây nó là những cái sợi mì được đan vào cùng với cả trứng. Wow. Đó, đấy, cái đế bánh này bị dày như kiểu một cái miếng bánh gato ấy. Thì Ninh nghĩ là nếu mà các bạn cho vào cái chản nó dày hơn, hoặc là dùng cái mì khác mà nó không bị nhiều ấy, thì khi mà cho vào đây nó không bị dày quá, nhìn nó sẽ ra cái pizza hơn. Còn như thế này là hơi giống một cái miếng bánh gì đấy rồi. Cách ăn thử nhá. Wow, mời mọi người nha. Nên phịt một chút tương cà không? Có tương cà rồi mà. Cái đế bánh ngon. Đế bánh làm bằng mì rất là ngon. Nó còn thơm một chút của cái sợi mì tôm. Và tất cả các nhân ở đây đều đã chín rồi. Chỉ có một điều là nhạt vãi luôn các bạn ạ. Nhạt. Ninh phải nghiên cứu tại sao nó lại có thể nhạt nhỉ. Biết rồi. Lúc trần mì Ninh quên mất trong gói mì có gói gia vị mà mình không cho vào. Tại sao thế nhỉ? Mà cái gói mì đấy lúc anh mở ra là không có gói gia vị. Bởi vì nó là mì dành cho xào và lẩu nên là nó sẽ không có gói gia vị. Đúng ta? Anh mở ra không có mà. Nên là mình mới quên khuấy mất cái việc là phải cho gói gia vị vào trong cái ấy. Còn nếu mà các bạn ăn hảo hay các thứ thì có gói gia vị vào nên nó sẽ đậm vị hơn. Hoặc là trong lúc mà mình trộn trứng thì mình cho thêm một chút gia vị vào thì nó sẽ ngon hơn. Chứ còn thế này là hơi nhạt. Nhưng mà ngon. Rất chất. Ninh sẽ cho thêm một chút tương cà. Đây, Ninh sẽ cho thêm một chút tương cà. Ôi, không phải một chút rồi. Best. Tương cà ngon thật đấy. Ngon. Làm pizza này rất dễ làm, không mất công ra ngoài nhiều mà lại còn ngon nữa các bạn. Ngon. Cái đế bánh này ăn ngon lắm. Khi mà nó là mì ấy, nó dai sợi mì, xong mì thơm trứng.
Lúc này nó không rõ vị trứng nữa rồi. Tại vì chắc là có cả phô mai nữa, nó không rõ vị trứng lắm nhưng mà ngon. Nên nghĩ là nếu mà các bạn cho 2 quả cũng ok. 2 quả thì cái đế bánh nó cũng sẽ không dày lắm. Ngon quá. Vậy là ngày hôm nay Ninh đã giới thiệu cho các bạn về cái món, ôi giời ơi, ăn đang nhiệt miệng ăn tương cá các bạn. Vậy là ngày hôm nay thì Ninh đã Ninh đã giới thiệu cho các bạn về cái món pizza mì tôm rất là ngon mà không sợ nóng như thế này. Thì Ninh nghĩ là ở nhà, kể cả là bạn có chứa mì tôm ở nhà hay không, mà cần xử lý hay không thì cũng có thử làm để cho gia đình mình ăn. Như lần trước là pizza bánh chưng các bạn làm cũng rất là ok đúng không? Cái này Ninh nghĩ là còn dễ làm hơn cả pizza bánh chưng. Tại vì cái công đoạn mà các bạn phải nén cái bánh chưng ấy nó xuống thì thành đế dẹt rất là mệt. Và bạn làm cái đấy cũng lâu nữa. Làm này sẽ đơn giản hơn. Thì hy vọng là các bạn sẽ thành công với cả cái công thức này của Ninh. Và nhớ giảm gia vị làm sao. Chắc là phải đến lần thứ 2 các bạn làm thì nó mới hoàn thành được ngon và xuất sắc. Còn bây giờ thì đã đến lúc là Ninh thưởng thức hết cái này rồi. Và một điều nữa thôi, Ninh muốn dặn các bạn là dịch bệnh vẫn đang rất là diễn biến phức tạp. Nên là hãy nhớ bảo vệ sức khỏe bản thân và những người xung quanh của mình bằng cách sử dụng khẩu trang này, rồi nước rửa tay, thường xuyên rửa tay luôn. Và hạn chế ra ngoài đường, cũng đừng tích đồ nhé. Nên nghĩ là với cái công tác phòng chống dịch tốt như thế này của Việt Nam thì chắc chắn là cái dịch nó sẽ sớm được đẩy lùi. Với cái hậu quả Ninh mong là nó không thiệt hại quá nhiều. Còn bây giờ thì cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi clip. Và đừng quên xem clip của Ninh vào thứ 2, thứ 5 và thứ 7 hàng tuần trên YouTube. Ninh Tito xin chào và hẹn gặp lại. Bye.